Xin chào các bạn, chúng ta lại gặp nhau rồi. Hôm nay tôi muốn chia sẻ với các bạn một câu chuyện thật đời thường về những lúc đàn ông chúng ta hơi lạc trôi một chút. Có phải đôi khi các anh em cũng cảm thấy mệt mỏi, chán nản và muốn trốn chạy khỏi mọi thứ? Câu chuyện này sẽ giúp các bạn thấy rằng những lúc như vậy chúng ta không hề đơn độc đâu nhé. Đàn ông có phải là đàn bà đâu mà sống phụ thuộc vào tuần trăng và tâm trạng. Đàn ông không nên có tâm trạng mà chỉ nên có tiền. Nhưng đôi khi đàn ông có tâm trạng là trạng thái của tâm lý, tình cảm. Khi tâm lý, tình cảm có trạng thái, đàn ông thấy thế có nghĩa là có vấn đề, là có tâm trạng đang rất tâm trạng. Khi đàn ông có tâm trạng, đàn ông dễ cáu kỉnh, đàn ông dễ bị chảy xước. Khi đàn ông có tâm trạng, đàn ông muốn trốn đi đâu đó, trốn vào đâu đó, có thể là trốn vào trong rượu, trong bia. Khi đàn ông có tâm trạng, đàn ông không đi siêu thị mua sắm như đàn bà. Vào siêu thị đàn ông nhìn cái gì cũng thấy chán. Người buồn cảnh có vui đâu bao giờ. Đàn ông chẳng muốn mua gì, chẳng biết mua gì. Khi có tâm trạng, có thể đàn ông thích tiêu tiền. Đàn ông kiếm ra tiền nên khi có tâm trạng, đàn ông muốn tiền làm mình vui. Có thể đàn ông vào hiệu thuốc mua Viagra, đơn giản để thấy đời tươi lên. Cô bé bán hàng có thể hỏi đàn ông muốn mua một viên hay mua một vỉ Viagra. Đàn ông có thể trả lời là chỉ cần mua một viên, chứ cần gì mua một vỉ. Cô bé bán hàng có thể giải thích là thật ra một vỉ Viagra chỉ có 4 viên và hỏi thêm là đàn ông muốn mua loại màu xanh hay loại màu đỏ. Đàn ông có thể trả lời là tất nhiên là muốn mua loại màu xanh và hỏi thêm là loại Viagra màu đỏ là chế biến từ gấc à. Cô bé bán hàng có thể trả lời là cô hỏi vậy để thấy đời tươi lên, chứ thực ra ở cửa hàng của cô không có bán Viagra. Lúc bình thường, đàn ông có thể phì cười, nhưng vì đang có tâm trạng nên đàn ông phá lên cười. Thế là đàn ông lại thành ra không có tâm trạng mất rồi. Khi đàn ông có tâm trạng, có thể đàn ông đi ra đường. Đàn ông hay đi ngoài đường, nên khi có tâm trạng, đàn ông cũng đi ra ngoài đường. Đàn ông đi ra ngoài đường chỉ đơn giản là để thấy mình đang đi ngoài đường. Ngoài đường thường là đông, đàn bà thường là bịt mặt. Đàn ông có thể nghĩ, ngoài đường thường là đông, đàn bà thường là bịt mặt. Thế thì mình đi ra ngoài đường để làm gì? Nghĩ thế, đàn ông có thể phì cười. Thế là đàn ông lại thành ra không có tâm trạng mất rồi. Khi đàn ông có tâm trạng, đàn ông có thể đi đấm lưng hay còn gọi là đi tẩm quất. Tẩm quất là đấm bóp, xoa bóp các cơ bắp chống mỏi nhức. Trước đây, người tẩm quất thường là nam, bây giờ người tẩm quất thường là nữ. Khi người tẩm quất dẫm lên lưng, có thể đàn ông nghĩ hóa ra đời mình toàn bị đàn bà dẫm đạp thế này và tủm tỉm cười. Thế là đàn ông lại thành ra không có tâm trạng mất rồi. Khi đàn ông có tâm trạng, đàn ông có thể vào mạng internet như thể đi trên xa lộ thông tin. Đàn ông có thể đọc hoài mà chẳng hiểu mình đang đọc cái gì. Chợt đàn ông đọc được một chuyện vui khi cô gái hỏi, anh thích đàn bà xinh đẹp hay thông minh? Chàng trai đáp, anh thích cả hai, và anh thích cả em nữa. Quá là thẳng thắn, quá là bao dung và quá là yêu thương. Nghĩ thế, đàn ông có thể mỉm cười. Thế là đàn ông lại thành ra không có tâm trạng mất rồi. Khi đàn ông có tâm trạng, có thể đàn ông nghĩ đến cận tử nghiệp, khái niệm chỉ hành động, tâm trạng của con người trước khi chết. Theo Phật giáo, cận tử nghiệp rất quan trọng vì nó trực tiếp quyết định điều kiện, môi trường sinh sống trong cuộc đời tiếp theo. Con người ta trước khi chết thường có 3 tâm trạng: thiện, ác và không thiện, không ác. Nếu trước khi chết người ta có tâm trạng thiện, có lòng từ, bi, hỷ, xả thì một sự tái sinh hạnh phúc hơn được xem như là chắc chắn. Nếu người ta chết với tâm trạng sân hận hay quyến luyến, tham ái thì đó là một mối nguy lớn. Nghĩ đến những mối nguy trong cuộc đời tiếp theo, đàn ông có thể không mỉm cười nhưng chợt thấy lòng từ bi bất ngờ và chợt thấy mình lại thành ra không có tâm trạng mất rồi.